bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn tạo hình cái mẫu nón chuột đáng yêu như thế này nha các bạn. Kế bên mình là một cái đôi giày chuột cùng tông màu. Các bạn có thể là tham khảo mà móc cho bé yêu của mình nguyên một cái combo nón và giày như thế này nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu. Đầu tiên các bạn hãy tạo cái form nón như thế này nha các bạn. Thì mình có để cái link hướng dẫn móc cái nón như thế này trong cái phần mô tả. Các bạn móc vào cái phần mô tả và nhấp vào cái link nón hồng. Mình móc cái nón trâu 2 sừng các bạn, màu hồng thì mình có hướng dẫn là từ đầu đến cuối luôn và rất là chi tiết. Có hướng dẫn cho các bạn là tăng size như thế nào luôn và tăng bao nhiêu mũi móc ở những cái size khác nhau thì các bạn nhấp vào cái phần đó và các bạn tham khảo cái video đó nha. Thì chúng ta sẽ được một cái form nón như thế này, và với cái form này chúng ta sẽ trang trí được rất là nhiều con vật khác nhau như là gấu nè, mèo, kitty nè, chuột nè, vân vân ha các bạn. Thì ở cái nền màu trắng này và cái màu chủ đạo là màu trắng thì mình sẽ làm hai cái tai là màu đỏ nha các bạn, và hai con mắt sẽ là màu đen. Cái lỗ mũi thì sẽ đồng màu với cái lỗ tai nha, sẽ là màu đỏ, và tạo những cái gâu màu đen. Các bạn chuẩn bị cho mình màu đỏ và màu đen nha. Các bạn nào yêu thích cái đôi giày chuột các bạn cũng sẽ tìm cái video hướng dẫn móc cái đôi giày chuột như thế này nha các bạn, để chúng ta sẽ đồng bộ với nhau nè, một nón và một giày ha. Các bạn sử dụng kim 2 đầu 3 4 và mình sử dụng đầu số 4 nha, và mình móc là miêu cô tông nha các bạn. Các bạn lấy len màu đỏ và tạo hai lỗ tai cho mình nha. Đầu tiên, cái lỗ tai đầu tiên các bạn sẽ tạo một cái vòng tròn ma thuật. Sau đó các bạn đâm kim vào cái vòng tròn này, kéo len qua. Từ đây các bạn sẽ móc lên cho mình 2 móc xích và móc vào cái vòng tròn này 15 mũi móc kép. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 và mũi cuối cùng nha các bạn, 15. Rồi bây giờ các bạn sẽ rút cái này lại nè. Các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên này, kéo len qua, kết hàng. Bây giờ ta đã được một cái vòng tròn như thế này ha các bạn. Các bạn rút cái chỗ này lại cho nó chặt nè, lên một móc xích cho mình, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, kéo len qua tạo một mũi móc đơn, và các bạn sẽ tạo mỗi chân móc là mỗi mũi móc đơn, đủ 15 chân móc nha các bạn. Các bạn sẽ móc đến cuối hàng. Khi các bạn móc cuối hàng thì các bạn cũng sẽ trượt mũi vào cái chân đầu tiên này, các bạn kéo len qua, móc lên cho mình một móc xích. Khi các bạn sử dụng cái đoạn len này để các bạn kết vào đây thì các bạn sẽ móc kéo lên một đoạn len dài. Còn nếu mà các bạn dùng keo dán để các bạn dán
dùng keo nến để các bạn dán thì chúng ta sẽ cắt len tại đây. Chúng ta đã ra được một cái tay chuột như thế này nè các bạn. Và một lát nữa chúng ta sẽ dùng keo nến, chúng ta sẽ dán nó vào đây. Còn không, các bạn không có keo nến thì các bạn sẽ sử dụng là cái len này, các bạn đâm kim cái xuống đây ha, nối len và đâm kim xuống đây, tạo cho mình vài mũi, là ở đây là các bạn đã tạo được rồi nè. Các bạn sẽ móc cho mình thêm một cái lỗ tai như thế này nữa nha. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc hai con mắt và cái lỗ mũi. Các bạn chuẩn bị cái len màu đen cho mình. Chúng ta cũng sẽ tạo vòng tròn ma thuật nha các bạn. Kéo len qua, móc lên một móc xích, đâm kim vào vòng tròn này. Các bạn tạo cho mình 10 mũi móc đơn. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Các bạn sẽ rút cái vòng tròn này nhỏ lại. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên. Chân móc đầu tiên nè các bạn. Kéo len qua, tạo một mũi trượt để chúng ta sẽ kết hàng. Móc lên một móc xích nè, cắt len. Và chúng ta sẽ giấu cái len thừa vào trong. Chúng ta sẽ được một cái con mắt như thế này nha các bạn. Khi chúng ta sẽ giấu len xong á, được một mắt như thế này thì các bạn sẽ móc cho mình một cái con mắt tiếp theo. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cái lỗ mũi. Các bạn sẽ lấy len màu đỏ lại, móc vòng tròn ma thuật, kéo len qua. Các bạn móc lên một móc xích, đâm kim vào vòng tròn này, móc cho mình 8 mũi móc đơn. 3 4 5 6 7 và mũi cuối cùng 8. Các bạn sẽ kéo nó lại, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này. Chân móc đầu tiên này, kéo len qua, tạo một mũi trượt, móc lên một móc xích nè, cắt len. Các bạn cũng sẽ giấu cái đoạn len thừa này vào trong và chúng ta sẽ được một cái lỗ mũi như thế này. Rồi, các bạn sẽ tạo cho mình những cái lỗ tai, con mắt còn lại nha các bạn. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn dán cũng như là làm gâu ha. Ở đây khi các bạn trang trí thì các bạn sẽ so qua như thế này nha. Ví dụ như ở đây là hàng thứ nhất, 1 2 3 4. Chúng ta sẽ dán ở cái phần này hoặc là kết bằng len ở phần này. Thì ở đây chúng ta cũng sẽ 1 2 3 4, chúng ta sẽ làm ở bên phần này nha các bạn, để cho nó đều ha. Rồi, cái phần ở giữa nè, các bạn sẽ chỉnh sao mà cho cái lỗ mũi ở ngay cái trọng tâm và hai con mắt nó sẽ ở giữa cái lỗ mũi ha. Rồi bây giờ là mình sẽ dùng keo nến nha các bạn. Đó. Bây giờ là mình 1 2 3 4. Mình sẽ cố định nó lại như thế này và mình sẽ dán vô cái phần này. Rồi. Bây giờ thì chúng ta đã được một cái form như thế này. Đó. Chúng ta sẽ chỉnh nó lại. Như vậy ha các bạn. Và các bạn sẽ so qua bên đây. Sẽ so qua như thế này nè. Rồi chúng ta sẽ dán vào đây. Nhưng mà các bạn nhớ là các bạn lật cái bề này lên nè, để mà các bạn so qua coi đúng không, đúng với cái bề mặt này không, cho nó thẳng hàng với nhau nha các bạn.
Đừng có để là nếu mà các bạn dán là các bạn sẽ không có còn cơ hội để mà các bạn làm lại lần hai. Nếu các bạn kết thì các bạn sai ở chỗ nào thì các bạn sẽ sửa lại được nha. Cái này là các bạn phải kỹ. Rồi ở đây thì như hồi nãy là My có hướng dẫn đó, thì các bạn sẽ dán cho mình hoặc là kết vào bằng len bằng chỉ gì cũng được chỗ phần này và cái phần này cho mình nha. Khi các bạn đã làm mắt mũi tai rồi xong á, thì các bạn chuẩn bị cho mình cái len màu đen nha, để mà mình sẽ tạo cái phần gâu. Phần gâu thì các bạn sẽ đâm kim từ trong ra ngoài nha các bạn. Đây, từ trong ra ngoài. Rồi bây giờ chúng ta sẽ giữ một cái phần len ở dưới nha. Tại đây thì các bạn sẽ tạo cho mình, nếu các bạn thích 2 gâu thì các bạn sẽ làm 2 gâu, nếu mà 3 gâu thì chúng ta sẽ làm 3 gâu nha các bạn. Ở đây mình sẽ làm 2 gâu nha. Đâm kim vào đây đi các bạn nè, đây như thế này nha. Sau đó là các bạn đâm kim từ dưới lên cái chỗ này, các bạn lại đâm kim vào cái ô đầu tiên mà hồi nãy mình tạo nên á. Đó. Rồi bây giờ chúng ta lại đâm kim vào phía dưới này và chúng ta lại đâm kim vào cái ô đầu tiên. Rồi hiện tại là chúng ta sẽ được 3 cái gâu như thế này ha. Chúng ta sẽ đâm kim từ dưới lên ở bên hông này, chúng ta sẽ so qua ở cái hàng này là cái chân móc này, đâm kim xuống để mình đưa nó xích lên xíu. Rồi bây giờ chúng ta lại đâm kim vào cái hàng này. Nói chung là nó phải song song với cái gâu bên kia nha các bạn. Rồi chúng ta lại đâm kim tiếp ở phần này để kết thúc cái phần gâu của chúng ta. Rồi chúng ta đã được một cái phơm nón chuột như thế này nha các bạn nè, cưng không? Rồi bây giờ chúng ta sẽ giấu cái len, phần len màu đen này vào trong cái mũi móc ha. Rồi khi mà giấu xong thì chúng ta sẽ gặp lại nhau nha các bạn. Mình đã giấu len xong hết rồi nè các bạn. Vậy là mình đã hoàn thành một cái mẫu nón chuột như thế này và một cái đôi giày chuột. Thì cái đôi giày chuột này các bạn có thể nhấp vào cái phần phía dưới mô tả, mình sẽ để cái link hướng dẫn cái đôi giày chuột này nha. Hoặc là các bạn có thể tìm một video của Mimi Handmade đó các bạn, có rất là nhiều mẫu giày với mẫu nón á, các bạn tham khảo mà móc cho bé yêu của các bạn nha. Mình chúc các bạn thành công nha các bạn. Các bạn thấy cái video này hữu ích á, các bạn nhấn thích giùm mình nha, và ủng hộ mình bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này. Chúc các bạn thành công và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video kế tiếp nha. Bye bye.